Đã bao lâu rồi bạn chưa ăn cơm nhà? Thực đơn mỗi ngày của gia đình bạn bao gồm những món gì? Với gợi ý thực đơn cho đủ một tuần dưới đây, bạn sẽ có những bữa cơm thật ngon miệng, đủ dinh dưỡng, giúp bạn tiết kiệm tối đa thời gian nấu nướng mà không cần phải vắt óc nghĩ xem bữa này ăn gì nhé. Thứ hai, thực đơn bao gồm hạt ngọc trời tiên nữ với hạt gạo thơm dài, trông rất bắt mắt. Đi kèm với đó là món sườn rang mặn và rau củ luộc. Gạo hạt ngọc trời tiên nữ khi nấu thành cơm thì có mùi thơm nhẹ, dẻo dai, ăn rất vừa miệng mà không hề ngán. Dùng cùng với sườn thì quả là một sự lựa chọn phù hợp trong những ngày se lạnh này. Thứ ba, tiếp theo là hạt ngọc trời thiên long, bao bì cầm tay chắc chắn, thiết kế đẹp mắt. Thêm một điểm cộng cho hạt ngọc trời đi cùng bữa ăn là món cá chiên xù và món dưa góc truyền thống của mọi nhà. Điều đầu tiên mình nhận thấy là hạt cơm nở vừa phải nhưng vẫn có độ mềm nhất định. Khi ăn có vị ngọt nhẹ, lại thêm cả mùi lá dứa nữa, thật sự xứng đáng với ngôi vị top 3 loại gạo ngon nhất thế giới mà. Thứ tư, hạt ngọc trời phượng hoàng có hương lài đặc trưng nhất trong các dòng gạo của hạt ngọc trời. Tiếp theo là thịt kho tàu và dưa muối chua. Còn gì bằng khi chén cơm thơm ngát, dẻo mềm, hòa quyện cùng miếng thịt kho đậm vị, thêm tí chua chua của dưa, bảo đảm sẽ hao cơm nhà bạn đấy. Đúng như thương hiệu với mùi vị thơm lài đặc trưng, cơm thơm, ngọt vị, cả nhà đều mê. Bạn nào mà thích hạt cơm mềm dẻo là không thể bỏ qua nha. Thứ năm, hạt ngọc trời bạch dương, loại gạo được gieo từ giống lúa thuần độc quyền của lộc trời. Điều khiến mình ưng ý nhất của loại gạo hạt ngọc trời là tất cả các sản phẩm được làm với quy trình chuyên nghiệp và quy tắc 30, không thuốc bảo vệ thực vật, không chất tạo mùi và không chất tẩy trắng. Thực sự quá là an toàn luôn. Các món chính của ngày hôm nay đó chính là cánh gà rim mắm và canh chua thịt băm. Đúng là hạt ngọc trời, mỗi hạt cơm giống như hạt ngọc vậy. Đối với loại gạo này thì mình thấy cơm rất là mềm dẻo, cộng thêm mùi hương lài dịu nhẹ, phảng phất trong gian bếp, khiến ai nghe sẽ đều nhớ về cơm nhà. Và điều đặc biệt ở loại gạo bạch dương này là cơm sau khi nấu xong, dù có để nguội thì vẫn giữ được độ mềm và dẻo như cơm mới nấu. Thứ sáu, đã nhắc đến hạt ngọc trời thì không thể nào bỏ qua hạt ngọc trời thiên vương. Gạo thiên vương, hạt thon dài, mảnh mai, ăn kết hợp với ngày hôm nay là gà xào xả ớt và kim chi. Đúng với mệnh danh gạo ngon nhất, điểm gây ấn tượng đầu tiên với mình là hạt cơm rời, không dính, rất dễ xới, cơm dẻo, đậm vị, ăn cùng với món gà xào xả ớt này quả là một sự lựa chọn hấp dẫn, không thể bỏ qua. Thứ bảy, gạo hạt ngọc trời Bắc Đẩu là gạo lúa mùa mỗi năm chỉ có một vụ và được trồng trên vuông tôm nên gần như hoàn toàn tự nhiên. Khi cơm chín có mùi thơm đặc trưng, đặc biệt nhất là hậu vị ngọt của cơm đậm đà. Vì thế chỉ cần món ăn đơn giản cũng làm bữa cơm ngon hơn hẳn. Tỷ lệ gạo nước ngon nhất theo thể tích được khuyên dùng đó là 1/1/2 đến 1/4, có thể tăng hoặc giảm lượng nước tùy theo khẩu vị. Các món chính gồm cả muối sổi và trứng rán. Hạt cơm mềm, khi ăn có vị ngọt, màu trong, trông khá là đẹp mắt. Lựa chọn ăn loại gạo này vào cuối tuần quả thực không sai, xứng đáng được đưa vào bữa cơm của mọi gia đình.